Caracas, rạng sáng ngày 3 tháng 1 năm 2026. Một sự im lặng đáng sợ bao trùm thủ đô Venezuela. Toàn bộ mạng lưới điện bị tê liệt trong tích tắc. Trong bóng tối mênh mông đó, những bóng ma từ bầu trời bắt đầu ập xuống. Đây không phải là một vụ mất điện thông thường, mà là mở đầu cho một trong những chiến dịch quân sự táo bạo nhất thế kỷ 21. Chỉ sau 140 phút, lịch sử đã sang trang. Tổng thống Nicolas Maduro, người nắm giữ quyền lực tuyệt đối tại Venezuela suốt hơn một thập kỷ, đã bị bắt giữ ngay tại phòng ngủ và đưa thẳng tới Manhattan, Mỹ. Thế giới đặt câu hỏi, làm thế nào mà một cường quốc quân sự Nam Mỹ lại có thể bị xuyên thủng dễ dàng đến thế? Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Lật Mở Hồ Sơ Mật Studio. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng phân tích chi tiết chiến dịch mang mật danh Quyết tâm tuyệt đối, một sự kiện đã làm thay đổi hoàn toàn cục diện địa chính trị thế giới. Tại sao lại là ngày 3 tháng 1 năm 2026? Theo các tài liệu giải mật sơ bộ, Washington đã xác định một ngưỡng đe dọa không thể đảo ngược khi Caracas chuẩn bị tiếp nhận các hệ thống tên lửa tầm xa mới. Kết hợp với các cáo buộc buôn bán ma túy kéo dài từ năm 2020, Bộ Tư pháp Mỹ và Lầu Năm Góc đã nhận được cái gật đầu cuối cùng từ Nhà Trắng để thực hiện một cuộc đột kích phẫu thuật thay vì một cuộc chiến tranh tổng lực. Chiến dịch bắt cóc thành công không đến từ sự may mắn. Nó bắt đầu từ 5 tháng trước đó với dự án gián điệp mang tên Oculus. Mỹ đã triển khai các UAV tàng hình siêu nhỏ và mẫu RQ-170 cải tiến. Chúng bay lơ lửng trên bầu trời Caracas hàng đêm, không phải để ném bom mà để học thuộc lòng thói quen của các mục tiêu. Họ biết ông Maduro ăn gì, ngủ lúc mấy giờ, thậm chí là vị trí chính xác của từng vệ sĩ trong dinh thự Miraflores. Nhưng công nghệ không phải là tất cả. Mắt xích quan trọng nhất chính là một nhân vật nội gián cấp cao ngay trong chính quyền Venezuela. Người này đã cung cấp lịch trình hàng ngày và sơ đồ hầm trú ẩn bí mật dưới dinh tổng thống. Sự phản bội từ bên trong đã biến pháo đài Miraflores thành một ngôi nhà kính trong mắt lực lượng Delta Force. Tại căn cứ không quân Allen ở Florida, Mỹ đã dựng nên một bản sao hoàn hảo của khu phức hợp Miraflores. Các binh sĩ Delta Force đã diễn tập cuộc đột kích này hơn 200 lần. Tổng thống Donald Trump cùng giám đốc CIA và Ngoại trưởng Marco Rubio đã theo dõi trực tiếp các buổi diễn tập này qua hệ thống truyền hình vệ tinh thời gian thực. Họ đã chờ đợi suốt 4 ngày để có thời tiết tốt nhất trước khi phát lệnh hành động vào đêm mùng 2, rạng sáng ngày 3 tháng 1. 22 giờ 46 tối ngày 2 tháng 1 giờ Mỹ, lệnh tấn công được ban hành. 150 máy bay đồng loạt cất cánh. Việc đầu tiên là gây mất điện toàn bộ Caracas. Tổng thống Trump sau đó mô tả, trời tối đen như mực, phần lớn đèn ở Caracas đã bị tắt nhờ một chuyên môn nhất định mà chúng tôi có. Đây chính là tác chiến điện tử đỉnh cao, làm mù mắt mọi radar và hệ thống phòng không S-300 của đối phương. 2 giờ sáng ngày 3 tháng 1, trực thăng Mỹ tiếp cận khu vực phức hợp. Lực lượng phòng vệ Venezuela nổ súng kháng cự yếu ớt nhưng nhanh chóng bị hỏa lực áp đảo từ trên không đè bẹp. Một trực thăng Mỹ bị trúng đạn nhưng vẫn giữ được khối hình. Đội Delta Force tràn vào bên trong như những cơn gió đen. Đây là chi tiết gây kinh ngạc nhất. Khi thấy biến cố, vợ chồng ông Maduro tìm cách tháo chạy vào một căn phòng an toàn được gia cố bằng thép hợp kim dày 20 cm. Họ tin rằng bức tường thép này sẽ bảo vệ họ cho đến khi quân tiếp viện tới. Nhưng họ không ngờ tới chiếc đèn kho tử thần. Mỹ mất chỉ đúng 47 giây để nung chảy và phá vỡ cánh cửa thép dày nhất. Ông Trump tuyên bố đầy ngạo nghễ, ông ta đã tới cửa nhưng không kịp đóng lại. Trong căn phòng đó, sự phản kháng chấm dứt. Tổng thống Maduro bị khống chế ngay lập tức. Đệ nhất phu nhân Cilia Flores xuất hiện trong dáng vẻ mệt mỏi và bàng hoàng. Toàn bộ quy trình từ lúc đột nhập đến khi đưa mục tiêu lên trực thăng chỉ diễn ra trong vòng chưa đầy 30 phút của cuộc tấn công kéo dài tổng cộng 140 phút trên toàn lãnh thổ. Lộ trình di lý được thiết kế cực kỳ nghiêm ngặt để tránh bất cứ sự giải cứu nào. Họ được đưa lên tàu sân bay USS Iwo Jima ngoài khơi Caribe, sau đó bay tới căn cứ Guantanamo và cuối cùng là hạ cánh xuống New York. Tại đây, Bộ trưởng Tư pháp Ben Bondai đã chuẩn bị sẵn sàng cáo trạng. Một chương mới đầy sóng gió cho Venezuela chính thức mở ra. Có 3 kịch bản chính dễ xảy ra trong ngắn hạn. Kịch bản lạc quan cho Mỹ nhanh chóng dựng nên một chính phủ chuyển tiếp thân phương Tây. Quân đội Venezuela đầu hàng. Nền kinh tế Venezuela dần hồi phục nhờ được dỡ bỏ cấm vận và bơm vốn đầu tư dầu khí. Kịch bản sa lầy, Mỹ thắng về quân sự, bắt được lãnh đạo nhưng thua về chính trị. Các tàn dư của chế độ cũ rút vào rừng núi, tiến hành chiến tranh du kích, phá hoại cơ sở hạ tầng dầu khí. Mỹ buộc phải duy trì lực lượng, gìn giữ hòa bình, gây tốn kém và sa lầy. Kịch bản hỗn loạn có kiểm soát. Venezuela rơi vào tranh giành quyền lực nội bộ giữa các phe phái. Mỹ chỉ kiểm soát các giếng dầu và cảng biển, mặc kệ phần còn lại của đất nước bất ổn. Việc Mỹ bắt thành công ông Maduro là một canh bạc tất tay, all in. Nếu thành công, nó sẽ tái khẳng định vị thế bá chủ của Mỹ tại Tây Bán Cầu và giải quyết cơn khát năng lượng.
Tuy nhiên, cái giá phải trả là sự sụp đổ của các nguyên tắc ngoại giao truyền thống và rủi ro đẩy khu vực vào một cuộc xung đột vũ trang kéo dài. Thế giới vừa chứng kiến sự kết thúc của một con người, nhưng có thể là sự khởi đầu của một cuộc khủng hoảng mới, phức tạp hơn nhiều. Chiến dịch Quyết tâm tuyệt đối không chỉ là một bài toán quân sự hoàn hảo, nhìn từ góc độ lịch sử, nó để lại những nỗi đau và bài học sâu sắc. Một đất nước giàu dầu mỏ bậc nhất thế giới đã rơi vào tình cảnh này vì những sai lầm trong quản trị và những xung đột địa chính trị không hồi kết. Quyền lực dù mạnh mẽ đến đâu cũng có lúc mong manh như khói trắng trước chiếc đèn khò định mệnh. Nhưng trên hết, chúng ta nhìn thấy sự đau khổ của người dân, những người luôn phải chịu đựng hậu quả cuối cùng của mọi cuộc xung đột. Hòa bình và sự ổn định của một dân tộc phải được xây dựng trên sự thấu hiểu và thượng tôn pháp luật, chứ không phải là từ nòng súng hay những âm mưu bóng tối. Cảm ơn các bạn đã cùng lật mở hồ sơ mật Studio, theo dõi trọn vẹn sự kiện chấn động này. Đừng quên nhấn like và subscribe để không bỏ lỡ những hồ sơ mật tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.